Đàm Tùng Vận, Triệu Lệ Dĩnh và Lưu Diệc Phi lọt top những sao nữ có khả năng gánh phim. Thành tích phim tốt giúp Lưu Diệc Phi, Triệu Lệ Dĩnh và Đàm Tùng Vận được xếp vào hàng ngũ những sao nữ có thể gánh phim. Mới đây, một blogger trên Weibo đã tiến hành bình chọn những sao nữ có khả năng gánh phim nhất. Ngoài Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh ra thì danh sách này còn gọi thêm tên của Đàm Tùng Vận cùng Dương Tử. Điều mà netizen bất ngờ là những sao nữ cũng được đánh giá là có khả năng gánh phim như Bạch Lộc hay Triệu Lộ Tư lại vắng bóng trong danh sách này. 1. Lưu Diệc Phi không được khen ngợi bên điện ảnh nhưng khi về với truyền hình thì năng lực gánh phim của cô xứng đáng đứng top đầu. Từ Mộng Hoa Lục, đi đến Nơi Có Gió cho đến Câu Chuyện Hoa Hồng, Lưu Diệc Phi đều cho thấy khả năng gánh phim đỉnh chóp của cô. Nhờ điểm này cùng với năng lực diễn xuất ngày càng tiến bộ, Lưu Diệc Phi nghiễm nhiên trở thành gương mặt được các nhà làm phim săn đón. Tuy nhiên, so với nhiều đồng nghiệp thì Thần Tiên Tỷ Tỷ lại khá kén chọn dự án. Đã gần 1 năm kể từ sau khi quay xong Câu Chuyện Hoa Hồng mà cô vẫn chưa vào đoàn phim mới. Nhưng khán giả cho rằng, chỉ cần Lưu Diệc Phi nhận phim thì chắc chắn dự án đó sẽ thành công. 2. Triệu Lệ Dĩnh, người ta thường nói, những bộ phim mà Triệu Lệ Dĩnh tham gia có khả năng thành công lên đến 80%. Như hồi đầu năm nay khi Giữ Phượng Hành lên sóng, bộ phim này không có kịch bản mới mẻ nhưng vẫn đạt được thành công vang dội, đánh bại đối thủ nặng ký là Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Nguyệt Hồng của Dương Mịch. Ngoài vùng an toàn là những phim thần tượng thì Triệu Lệ Dĩnh cũng có thể gánh cả phim chính, kịch. Thạch Công của Hạnh Phúc đến Vạn Gia và Gió Thổi Bán Hạ là những ví dụ điển hình nhất. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh còn bộ Tại Nhân Gian đang chờ lên sóng, khán giả cũng tin cô vẫn có thể tiếp nối được thành công trên màn ảnh nhỏ. 3. Đàm Tùng Vận, không nổi tiếng như Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh nhưng khả năng gánh phim của Đàm Tùng Vận cũng không phải dạng vừa. Trong 5 năm qua, những bộ phim mà Đàm Tùng Vận đóng chính đều gặt hái được thành tích tốt, từ Cẩm Y Chi Hạ, Lấy Danh Nghĩa Người Nhà cho đến Hướng Gió Mà Đi, Em Đẹp Hơn Ánh Sao. Thêm vào đó, diễn xuất của người đẹp 34 tuổi này rất ổn và có thể đảm nhận bất kỳ vai diễn nào, nên cô cũng được các nhà làm phim rất yêu ái. Sau khi đã gặt hái được thành tựu từ các phim hiện đại, Đàm Tùng Vận cũng chuyển hướng sang cổ trang với Thục Cẩm Nhân Gia và Tiêu Dao. Netizen cũng tin hai bộ này sẽ thành công giống như Cẩm Y Chi Hạ vậy. 4. Dương Tử, người cuối cùng có tên trong danh sách này chính là Dương Tử. Trong dàn sao 9X thì Dương Tử cũng là một cái tên có thể gánh phim, nhìn vào thành tích của Hương Mật Tựa Khói Sương, Thân Ái Nhiệt Ái cùng Trường Tương Tư là biết. Chỉ có điều, Dương Tử cũng gây tranh cãi khá nhiều khi những bộ phim đạt thành tích tốt nhất của cô chủ yếu vẫn là cổ trang còn hiện đại lại kiểu hên xui. Mà trong khoảng 3 năm trở lại đây, khả năng gánh phim của ngôi sao 32 tuổi cũng đã bị đặt dấu hỏi khi nữ bác sĩ tâm lý hay muốn mãi mãi yêu thất bại trên màn ảnh nhỏ. So với khả năng gánh phim gần như tuyệt đối của 3 ngôi sao ở trên thì rõ ràng, Dương Tử có phần kém hơn hẳn. Bản tin 02, năm phim có nhiệt độ cao nhất mùa hè 2024. Dương Tử vượt mặt Lưu Diệc Phi Đàm Tùng Vận, Câu Chuyện Hoa Hồng của Lưu Diệc Phi hot đến mấy cũng vẫn không bằng Trường Tương Tư 2 của Dương Tử. Mùa hè được đánh giá là thời điểm dễ tạo ra những bộ phim hot nhất trên màn ảnh Hoa ngữ và năm nay cũng không ngoại lệ. Từ tháng 6 đến tháng 8, đã có rất nhiều bộ phim nổi tiếng lên sóng như Câu Chuyện Hoa Hồng của Lưu Diệc Phi, Trường Tương Tư 2 của Dương Tử hay Em Đẹp Hơn Ánh Sao của Đàm Tùng Vận, nhưng đâu mới là dự án có điểm nhiệt độ cao nhất trong mùa hè này theo bảng xếp hạng của Maoyan. 5. Chiếc Thuyền Cô Độc, Tăng Thuấn Hy, Trương Tụng Văn, 9.342.47 điểm. Mùa hè năm nay chủ yếu là phim cổ trang và hiện đại lên sóng. Một dự án dân quốc điệp chiến như Chiếc Thuyền Cô Độc chiếu thời điểm này quả thật rất hiếm. Chính vì hiếm nên Chiếc Thuyền Cô Độc dễ dàng thu hút được sự chú ý của khán giả và đạt mức rating trung bình rất cao, lần lượt là 0,677%, Đài Đông Phương 0,6
494%, Đài Bắc Kinh, không, 297%, Đài Giang Tô. Tuy nhiên, kịch bản của chiếc thuyền cô độc bị đánh giá thấp vì các tình tiết như trò trẻ con, là điệp chiến nhưng tập trung quá nhiều vào tuyến tình cảm. Điểm nhấn duy nhất của chiếc thuyền cô độc chính là diễn xuất quá xuất sắc của Trương Tụng Văn. 4. Khánh Dư Niên 2, Trương Nhược Quân, Lý Thấm, 9.417.49 điểm, là bộ phim duy nhất trong năm nay có view vân hợp trung bình tập trên 100 triệu, cũng đủ để thấy sức hút của Khánh Dư Niên 2 lớn như thế nào rồi. So với phần 1 thì kịch bản của Khánh Dư Niên 2 không đủ sâu sắc, và điều ấn tượng nhất của bộ phim này đến từ diễn xuất đỉnh chóp, không chê vào đâu được của dàn diễn viên. Đặc biệt là Trương Nhược Quân, anh được đánh giá có diễn xuất tốt hơn hẳn so với phần 1, các tình tiết với đủ mọi cung bậc cảm xúc đã giúp anh phát huy được tối đa năng lực. Với thành công của Khánh Dư Niên 2 cũng khiến khán giả tiếp tục chờ đợi phần 3 của bộ phim này. Lên sóng. 3. Em đẹp hơn ánh sao, Đàm Tùng Vận, Hứa Khải, 9.661.88 điểm. Trước khi Em đẹp hơn ánh sao lên sóng, có nhiều khán giả không tin tưởng bộ phim này sẽ đạt được thành công. Tuy nhiên, Em đẹp hơn ánh sao đã nhanh chóng chinh phục khán giả ở mọi lứa tuổi bằng kịch bản cùng diễn xuất được đánh giá cao. Em đẹp hơn ánh sao mang danh phim thần tượng, nhưng kịch bản phim không chỉ xoay quanh mỗi tuyến tình cảm mà yếu tố sự nghiệp của các nhân vật cũng được khắc họa rất rõ ràng. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải còn được khen ngợi về diễn xuất, hơn nữa cách biệt 5 tuổi cũng không ảnh hưởng gì đến khả năng tạo ra chemistry của họ cả. 2. Câu chuyện Hoa Hồng, Lưu Diệc Phi, Đồng Đại Vi, 9.770.45 điểm, đối đầu trực tiếp với Hắc Mã, Mặc Vũ Vân Gian, nhưng câu chuyện Hoa Hồng không hề lép vế. Điều này chứng tỏ khả năng gánh phim của Lưu Diệc Phi cùng các diễn viên khác không phải dạng vừa. Đúng như tên gọi, câu chuyện Hoa Hồng kể về đường tình duyên lắm thăng trầm của Hoàng Diệc Mai, Lưu Diệc Phi, những sự ngọt ngào, đau thương và day dứt của phim đã khiến khán giả bị thu hút. Ngoài kịch bản đặc sắc, chính Lưu Diệc Phi cũng viral khắp cõi mạng vì ngoại hình xinh đẹp và diễn xuất tiến bộ rõ rệt. Thậm chí, những thứ liên quan đến nhân vật mà Lưu Diệc Phi đóng cũng được khán giả săn đón nhiệt tình. 1. Trường Tương Tư 2, Dương Tử, Trương Vãn Ý, 9.844.43 điểm. Có một điều khá bất ngờ là thành tích của Trường Tương Tư 2 không bằng câu chuyện Hoa Hồng và Khánh Dư Niên 2, nhưng nhiệt độ của phim trên Maoyan đã vượt qua hai đối thủ này. Với thành công từ phần 1, không có gì lạ khi Trường Tương Tư 2 có nhiệt độ cao thời điểm lên sóng. Sức hút của các diễn viên như Dương Tử, Trương Vãn Ý, Đặng Vi đều không nhỏ chút nào. Điều đáng tiếc nhất ở Trường Tương Tư 2 chính là kịch bản không còn hấp dẫn như phần 1, mà diễn xuất cũng gây ra nhiều tranh cãi. Netizen cho rằng, nếu Trường Tương Tư 2 chỉn chu hơn thì có lẽ nhiệt độ sẽ không chỉ dừng ở mức này.